Chào các bạn đã quay lại với kênh Cua Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng làm lẩu bò mắm ruốc đặc sản quê mình nha. Món này ai từng dùng qua thì khó mà quên được hương vị rất đặc trưng, vị ngọt tự nhiên của thịt bò tươi được tái cùng nước lẩu thơm đậm đà mùi mắm ruốc. Lẩu nóng hổi, ăn kèm cùng nhiều loại rau, bún hấp dẫn vô cùng. Cách nấu đơn giản, không tốn nhiều công sức và thời gian. Đây là cách tuyệt vời để thưởng thức thịt bò tươi và rau, đặc biệt phù hợp khi đãi tiệc hoặc dùng trong ngày mưa lạnh. Nào bây giờ chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có trước khi bắt đầu thực hiện ha. Trước tiên mình cắt khoanh phần non của sả một ít để chút nữa rắc lên mặt đĩa bò. Phần còn lại thì mình đập dập và băm nhuyễn ra ha. Đập dập 3 củ hành tím nhỏ để chút nữa mình cho vô thắng tóp mỡ. Và mình băm nhuyễn tỏi ra như vậy nè các bạn. Ớt này mình cũng băm nhuyễn khoảng 4 trái. Lượng ớt thì mình sử dụng tùy thích nha các bạn. Hành tây thì mình sử dụng nửa củ thôi. Cắt miếng dày khoảng 1 cm như thế này. Phần mỡ này thì mình cắt thành khối vuông khoảng 1 cm. Nấu món này phải có tóp mỡ mới ngon nha. Chúng ta nên chọn mỡ gáy để làm tóp mỡ, ăn sẽ giòn hơn nha các bạn. Mình cắt thịt bò ra luôn nè. Mình cắt theo xớ ngang, độ mỏng vừa phải, bản to nhìn cho ngon ha. Không nên sắc quá mỏng, thịt dễ bị nát và món ăn kém hấp dẫn đó nha. Các bạn nên chọn thịt bò thăn, thịt bắp bò, nạc lưng, thịt sẽ mềm ngon hơn ha. Bây giờ mình làm tóp mỡ trước nha. Cho mỡ vào chảo và cho vào một ít nước. Thắng mỡ với lửa nhỏ vừa. Khi thấy tóp mỡ vàng như vậy là được. Nhớ cho hành đập dập cho thơm ha. Mình quên nên cho vào hơi trễ. Các bạn nhớ cho sớm hơn một chút nha. Mình tắt bếp và cho hết ra chén luôn nha. Nấu nước lẩu cũng đơn giản lắm các bạn. Mình cho vào nồi 2 muỗng canh mỡ lỏng. Món này chúng ta nên sử dụng mỡ sẽ thơm hơn nha các bạn. Tiếp theo cho sả băm. Xào lên. Cho tiếp phần tỏi băm. Và cho tiếp phần ớt luôn nè. Các bạn nhớ chừa lại mỗi thứ một ít để chút nữa mình cho vô nước chấm ha. Các bạn cho thêm 1 muỗng canh dầu màu điều để tạo màu sắc hấp dẫn cho món lẩu nha. Xào tất cả lên cho thơm. Cho tiếp 4 muỗng canh mắm ruốc vào. Mình sử dụng mắm ruốc Huế loại ngon. Món này mắm ruốc càng ngon sẽ càng thơm hơn nha. Cho thêm một ít tóp mỡ đã thắng lúc nãy vào. Xào đều tất cả lên. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Bây giờ mình múc ra khoảng 1 muỗng canh để dành chút nữa mình làm nước chấm. Sau đó cho tiếp nước dừa tươi vào. Mình sử dụng khoảng 1 lít nha. Nước lẩu này phải có vị đặc trưng của mắm ruốc. Do đó mình không sử dụng bột nêm hoặc muối để nêm. Toàn bộ mình chỉ lấy vị mặn từ mắm ruốc, vị ngọt từ nước dừa tươi. Nếu dừa không đủ độ ngọt á, có thể mình dùng thêm đường hoặc một chút bột ngọt tùy thích nha. Khuấy đều hỗn hợp lên.
Và mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường. Ngoài ra các bạn có thể thêm một ít thơm và một ít sả cắt khúc nếu thích. Khi hỗn hợp sôi thì mình thử lại ha các bạn. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Mình cho hành tây vào sau cùng và tắt bếp. Mình pha phần nước chấm gồm có 1 muỗng canh đường, 1,5 muỗng canh nước dừa tươi. Khuấy tan. Và cho 1 muỗng canh mắm ruốc lúc nãy vào. Khuấy đều lên. Và mình cho thêm tỏi, sả, ớt vào cho thơm nè. Các bạn xếp thịt bò ra đĩa, trang trí với hành tây ha các bạn. Rưới thêm dầu tỏi phi cho thơm và bóng bẩy. Món này nhìn hấp dẫn nhất ở đĩa thịt bò đó. Rắc thêm một ít sả khoanh và ớt nữa nha. Bây giờ chúng ta cho nước lèo ra và dùng lẩu nha. Dọn ăn cùng rau muống cọng và tần ô nè. Có thêm kèo nèo hay cải bẹ xanh tùy thích ha. Nhớ thêm bún tươi nữa ha. Gắp một ít bún vào chén. Khi nồi lẩu sôi riu riu thì mình nhúng rau vào cho chín tái. Rồi đến thịt bò, mình nhúng vừa chín tới ăn cùng. Ngon lắm luôn các bạn ơi. Có thể chấm thêm nước chấm cho đậm đà nè. Thịt bò rất mềm, thấm nước lẩu, đặc trưng mùi mắm ruốc rất là hấp dẫn. Có thêm vị béo béo của tóp mỡ, mùi thơm của sả, của tỏi, vị cay nhẹ của ớt. Nước lẩu có vị đậm đà nhưng rất dịu. Rất thơm chứ không quá gắt mùi mắm. Như vậy mới đúng vị nha các bạn. Phải nói là ngon không thể tả. Mùi mắm làm kích thích vị giác vô cùng. Ăn đến đâu thì các bạn nhúng đến đó để bò được mềm và rau giòn ha các bạn. Rau không bị đen nữa nè. Món này các bạn có thể tiêu thụ một lượng rau nhiều mà không hề ngán. Từ nay không cần về Bình Dương, các bạn vẫn có thể thưởng thức được món bò mắm ruốc ngon như ngoài hàng rồi nghe. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.